Xin chào các bạn. Trong dòng chảy dài của lịch sử châu Âu, có những dân tộc được ghi nhớ bởi chiến công, có những dân tộc để lại dấu ấn bằng tư tưởng và cũng có những dân tộc định hình cả một kỷ nguyên. Người Đức là một trong số đó. Họ không chỉ là chủ nhân của những thành tựu khoa học, văn học và triết học rực rỡ mà còn là sản phẩm của một hành trình lịch sử lâu dài, phức tạp và đầy thử thách. Trước khi trở thành một quốc gia thống nhất như hiện nay, họ từng là những bộ lạc phiêu dạt giữa rừng sâu, từng đối đầu với đế chế La Mã hùng mạnh và từng bị chia cắt bởi chiến tranh cũng như ý thức hệ. Vậy tổ tiên của người Đức là ai? Các bạn hãy cùng chúng mình khám phá ngay bây giờ nha! Nguồn gốc của người Đức. Xét về mặt di truyền học, người Đức hiện đại có nguồn gen kết hợp từ 3 nhóm lớn, bao gồm người săn bắt hái lượm bản địa châu Âu, người Bắc Âu cổ đại có quan hệ họ hàng với người Siberia thời kỳ đồ đá muộn và nông dân châu Âu thời kỳ đầu có nguồn gốc từ Anatolia. Sự pha trộn này hình thành nên cấu trúc dân cư đa dạng của khu vực nói tiếng Đức và cũng phản ánh lịch sử dài đầy biến động, giao thoa và hội nhập của vùng đất này. Người Đức là một dân tộc có nguồn gốc lâu đời và phức tạp, trải dài hàng nghìn năm lịch sử với nhiều giai đoạn di cư, va chạm văn hóa và biến đổi xã hội. Vào thời kỳ đồ đá và đồ đồng, các cư dân sống trên lãnh thổ ngày nay là nước Đức thuộc nhiều nhóm bộ lạc thời kỳ đồ đá mới. Họ bao gồm các nhóm tiền Ấn Âu và sau đó là các nhóm nói ngôn ngữ Ấn Âu. Từ khoảng năm 500 trước công nguyên, người ta đã ghi nhận sự xuất hiện của các bộ lạc Germanic sống ở khu vực phía bắc sông Danube và đông sông Rhine. Những bộ tộc này bao gồm Cherusci, Suebi, Saxon, Frank, Alemanni, Goth, v.v. Họ nói ngôn ngữ Germanic và đây cũng là nền móng của tiếng Đức hiện đại. Những bộ tộc này sinh sống ở các vùng mà ngày nay là nước Đức, Hà Lan, Đan Mạch và phía Nam Thụy Điển. Họ không có một khối thống nhất mà là những cộng đồng riêng biệt, thường xuyên chiến tranh với nhau và những thế lực ngoại bang. Chính người La Mã là những người đầu tiên ghi lại sự tồn tại của các bộ tộc ấy và gọi họ bằng cái tên chung là Germani. Tuy nhiên, thuật ngữ này không phải do chính họ sử dụng mà là cách để người La Mã gọi chung các bộ lạc sống ngoài ranh giới phía Bắc đế quốc. Mối quan hệ giữa người La Mã và các bộ tộc Germanic vừa có yếu tố giao thương vừa tồn tại đầy xung đột. Chẳng hạn như vào năm thứ 9 trong trận rừng Teutoburg, liên minh bộ tộc do thủ lĩnh Arminius chỉ huy đã tiêu diệt 3 quân đoàn La Mã. Thất bại này khiến đế quốc phải từ bỏ tham vọng chinh phục toàn bộ vùng Germania và quyết định cố thủ phía tây sông Rhine. Dù vậy, ảnh hưởng của La Mã vẫn lan sang các bộ tộc Germanic thông qua trao đổi văn hóa, kỹ thuật và tôn giáo. Vào cuối thời kỳ cổ đại, đầu thời kỳ Trung Cổ, do sức ép từ các tộc người du mục châu Á như là người Hung, cùng với sự suy yếu của đế quốc La Mã, nên các bộ tộc Germanic đã bắt đầu di cư hàng loạt, vượt ra khỏi lãnh thổ Germania để tìm kiếm vùng đất mới. Quá trình này gọi là thời kỳ di cư, từ thế kỷ thứ 4 đến thế kỷ thứ 6. Trong đó, bộ tộc Goth chia thành hai nhóm là Ostrogoth, định cư ở Ý, và Visigoth đi đến Tây Ban Nha. Bộ tộc Vendel thì vượt qua châu Âu sang Bắc Phi. Còn các bộ tộc như là Frank, Saxon và Bavaria vẫn ở lại hoặc là di chuyển trong khu vực Trung Âu. Trong số này, người Frank đóng vai trò đặc biệt quan trọng khi mà họ định cư ở vùng Gallia, nay là Pháp và Đức phía Tây, rồi lập nên Vương quốc Frank và mở đường cho việc hình thành một cấu trúc nhà nước ổn định tại châu Âu. Đến thế kỷ thứ 8 và thứ 9, vua Frank là Charles Martel đã thống nhất phần lớn Tây và Trung Âu, lập ra đế quốc Carolingian. Ông được giáo hoàng Leo đệ Tam phong làm hoàng đế La Mã vào năm 800, qua đó mở đầu cho sự tái sinh của khái niệm đế quốc La Mã tại phương Tây, nhưng với một hình thái hoàn toàn mới. Sau khi đế quốc Carolingian tan rã, phần đất phía đông nơi người nói tiếng Đức sinh sống trở thành đế quốc La Mã thần thánh tồn tại hơn 800 năm, tức là từ năm 962 đến năm 1806. Trong thời gian này, tuy không có một quốc gia thống nhất, nhưng các công quốc, vương quốc và giáo phận đã cùng chia sẻ chung một nền văn hóa ngôn ngữ, rồi hình thành nên khái niệm cộng đồng người Đức. Đến thế kỷ 19, dưới ảnh hưởng của phong trào chủ nghĩa dân tộc lan rộng khắp châu Âu, các nước nói tiếng Đức bắt đầu kêu gọi thống nhất thành một quốc gia duy nhất. Nỗ lực này dẫn đến việc thành lập đế quốc Đức vào năm 1871 với Wilhelm đệ nhất trở thành hoàng đế. Tuy nhiên, người lãnh đạo quá trình này là Otto von Bismarck đã chọn theo đuổi phương án giải pháp nước Đức nhỏ, tức là vẫn có những quốc gia khác với đa số là người Đức nhưng không thuộc đế chế. Đến ngày nay, người Đức không chỉ sinh sống ở nước Đức mà còn chiếm đa số tại Áo, Thụy Sĩ, Luxembourg và Liechtenstein. Nhưng sau Thế chiến thứ hai, ở những quốc gia này, người dân đã phát triển các bản sắc riêng và không còn tự coi mình là người Đức nữa. Như vậy, trải qua bao thăng trầm lịch sử, dân tộc này đã liên tục tái tạo bản thân,
khẳng định bản sắc và để lại dấu ấn sâu đậm trong tiến trình hình thành châu Âu hiện đại. Văn hóa Đức thời kỳ đầu. Theo Tacitus, một trong những nhà sử học La Mã vĩ đại nhất sống vào thế kỷ thứ nhất, đã mô tả người Germanic là một dân tộc bản địa. Họ tôn vinh vị thần Tuisco sinh ra từ đất và con trai ông là Manus, người sinh ra chủng tộc. Văn hóa dân gian gọi các bộ lạc ven biển là Ingevon, tức là màu đỏ. Những bộ lạc ở vùng nội địa được gọi là Erminon, tức là vàng, và còn lại được gọi là Istavon, tức là màu cam. Những người này thường có thân hình to lớn và hung dữ, với mắt xanh, mái tóc vàng hoặc là đỏ, cùng với phong thái táo bạo. Trong đó, các tộc người Subi có đặc trưng là búi tóc cao, được ca ngợi vì sức mạnh và tinh thần hiếu chiến. Còn các nhóm khác như là Chatti thì mạnh về bộ binh, hoặc là Tensteri nổi tiếng với kỵ binh tinh nhuệ. Những người Cherusi thì coi trọng hòa bình nhưng thường bị coi là những kẻ hèn nhát. Trong khi người Chosi được mô tả là bộ lạc cao nhất của người Đức cổ và duy trì mối quan hệ hữu nghị với các nhóm xung quanh. Xã hội người Đức cổ được tổ chức theo bộ tộc. Mỗi tộc có một tù trưởng duy trì theo hình thức cha truyền con nối. Dù nắm quyền chỉ huy, nhưng tù trưởng không có quyền lực tuyệt đối, bởi vì các chiến binh tự do vẫn có thể thể hiện ý kiến bằng cách va chạm khiên hoặc là gầm lên. Quyền xử tử thuộc về các giáo sĩ hoặc là thẩm phán được bầu và chỉ áp dụng cho các tội nặng như là giết người hay phản bội, với hình phạt có thể là treo cổ hoặc là dìm xuống đầm lầy. Các tội nhẹ hơn thì hình phạt thường là nộp gia súc hoặc là ngựa cho tù trưởng và nạn nhân. Lúc bấy giờ, các bộ lạc cũng thường xuyên đánh nhau để tranh giành đất đai và tài nguyên. Vì khan hiếm sắt nên phần lớn chiến binh chỉ dùng giáo gỗ và khiên, còn những người tinh nhuệ thì sẽ có kiếm. Theo nhiều nguồn tài liệu của La Mã, các bộ lạc này đã gây ra một nỗi kinh hoàng cho đối thủ bằng cách phát ra những tiếng thét lạnh người khi chiến đấu. Và dù chiến thuật của họ không tinh vi, nhưng các chiến binh ấy lại rất nguy hiểm trong những tình huống du kích, tấn công vào ban đêm và phục kích. Các nhà sử học đã gọi đây là nền văn hóa chiến binh trong xã hội Đức, nơi mà các tù trưởng tập hợp những đoàn tùy tùng chiến binh để thể hiện quyền lực, uy tín và ảnh hưởng. Người lãnh đạo các cuộc chiến càng vĩ đại thì đoàn tùy tùng càng lớn, thậm chí là có thể thu hút các chiến binh từ các bộ tộc khác. Những chiến binh cũng thể hiện sự trung thành với lãnh đạo để đổi lấy danh dự, phần thưởng và bảo vệ. Nền kinh tế của họ chủ yếu dựa vào nông nghiệp với việc buôn bán gia súc và ngựa. Về thương mại thì họ đã trao đổi lông thú, nô lệ và hổ phách để lấy rượu, tiền xu cũng như hàng hóa La Mã. Người Đức cổ không có trung tâm đô thị hay là kế hoạch định cư theo truyền thống Hy Lạp, La Mã. Thay vào đó, họ sống trong những ngôi nhà mộc mạc làm bằng gỗ, rơm và đất sét. Đàn ông thì mặc áo choàng thô và da động vật để lộ tứ chi khỏe mạnh, còn phụ nữ thì mặc vải lanh trơn để lộ cánh tay và phần trên của ngực. Đáng chú ý, phụ nữ tuy không nắm quyền lực công khai nhưng lại rất được tôn trọng, đặc biệt là trong tín ngưỡng. Đôi khi họ còn giữ các vai trò quan trọng như là nữ tư tế, thầy bói hoặc là người chữa bệnh, được cho là có khả năng kết nối với thần linh và linh hồn. Thậm chí, phụ nữ còn có ảnh hưởng trong lựa chọn tù trưởng hoặc là trong các nghi lễ tôn giáo. Khi cưới xin, họ không cần mang theo của hồi môn mà đàn ông sẽ phải mang tài sản đến, thường là vũ khí và gia súc. Trước khi Cơ đốc giáo lan rộng khắp châu Âu, thì các bộ tộc German đã phát triển một hệ thống tín ngưỡng phong phú, thờ cúng nhiều vị thần, gắn liền với tự nhiên, chiến tranh, sinh sản và số phận. Không giống như các tôn giáo có hệ thống kinh điển và giáo hội tổ chức chặt chẽ, tôn giáo cổ của người Đức tồn tại dưới hình thức linh hoạt, truyền khẩu và gắn bó mật thiết với cộng đồng bộ tộc. Chủ nghĩa này được xây dựng xung quanh nhiều vị thần, với vai trò và tính cách khác nhau. Ví dụ như thần Odin, đây là vị thần tối cao, biểu tượng của trí tuệ, ma thuật và chiến tranh. Ông thường được mô tả là người một mắt, cưỡi ngựa 8 chân và có 2 con quạ truyền tin. Hay thần Thor, con trai của Odin, đây là thần sấm sét và bảo hộ, mang cây búa Mjolnir và là biểu tượng của sức mạnh cũng như sự bảo vệ. Ngoài ra còn có Freya là nữ thần tình yêu, sinh sản và chiến tranh. Cùng với Tyr là vị thần công lý nổi tiếng với câu chuyện hy sinh tay để bắt giữ sói Fenrir. Hệ thống thần thoại Germanic không chỉ đơn giản là bộ sưu tập các vị thần mà còn là một thế giới quan hoàn chỉnh. Trong đó người Đức cổ tin vào sự tồn tại của nhiều cõi như là nơi ở của các vị thần, thế giới loài người và cõi chết. Bên cạnh đó còn có sự tồn tại của các siêu thể sinh nhiên như là yêu tinh, người lùn, người khổng lồ và các nữ thần đưa linh hồn chiến binh về với trời. Khác với các tôn giáo khác, những người dân bản địa không xây dựng các nơi thờ cúng cố định mà họ thực hành nghi lễ tại các khu rừng thiêng, gò đất, suối hoặc là các địa điểm thiên nhiên linh thiêng khác.
Trong đó thì nghi lễ hiến tế là phần trung tâm của hoạt động tôn giáo. Các bộ tộc thường hiến tế động vật và đôi khi là cả con người để cầu xin thần linh phù hộ trong mùa màng, chiến tranh hoặc là thiên tai. Tôn giáo cổ của người Đức có niềm tin mạnh mẽ vào hậu kiếp và thế giới bên kia. Đối với họ, người chết không biến mất mà tiếp tục tồn tại trong một thế giới khác. Những chiến binh ngã xuống trong trận mạc sẽ được đưa về đại sảnh của thần Odin, nơi họ chiến đấu và tiệc tùng vĩnh viễn để chuẩn bị cho ngày tận thế. Một số linh hồn khác sẽ được Freya đưa về cánh đồng do nữ thần cai trị, trong khi những người chết không vinh quang sẽ về với cõi chết, một thế giới âm u, lạnh lẽo. Niềm tin này tạo nên một văn hóa tôn vinh cái chết anh dũng và khuyến khích tinh thần chiến binh không sợ hy sinh. Ban đầu, người La Mã xem các bộ tộc Germanic ở phía Bắc là man dợ do họ không có chữ viết, không có nhà nước trung ương và sống tập trung thành các bộ tộc. Đây đều là những hình ảnh đối lập với một La Mã văn minh, có đô thị, pháp luật, kiến trúc, đấu trường và nhà tắm công cộng. Nhưng rồi dần dần, người Đức cổ đã học được kỹ thuật xây dựng, hệ thống luật pháp và cách thức tổ chức quân đội từ người La Mã. Nhiều bộ tộc Germanic La Mã hóa như là người Frank, Visigoth hay là Ostrogoth về sau đã trở thành những hạt nhân của các vương quốc châu Âu hậu kỳ. Sự giao thoa này đã tạo ra một không gian văn hóa độc đáo, vừa mang tinh thần chiến binh, vừa tiếp thu kỹ thuật và tư tưởng của đế quốc La Mã. Nhìn chung, văn hóa Đức thời kỳ đầu là một nền văn hóa mạnh mẽ, đầy tinh thần chiến binh và đậm chất bản địa. Nó không chỉ tạo ra sự khác biệt giữa người Germanic và các nền văn minh đương thời, mà còn để lại ảnh hưởng lâu dài đến bản sắc văn hóa Đức và châu Âu. Sự hòa trộn giữa truyền thống bộ lạc, tín ngưỡng tự nhiên và ảnh hưởng từ đế quốc La Mã đã tạo nên một nền văn hóa phong phú, vừa hào hùng, vừa mang tính biểu tượng cho giai đoạn chuyển tiếp từ cổ đại sang trung đại. Văn hóa Đức thời hiện đại. Hiện nay trên thế giới có khoảng 80 triệu người dân tộc Đức, trong đó đông nhất là ở Đức với 60,7 triệu người, sau đó là Áo với 6,9 triệu người và Thụy Sĩ 5,6 triệu người. Họ cũng chiếm đa số tại Luxembourg với 367.000 người và Liechtenstein là 34.700 người. Ngôn ngữ chính thức được sử dụng ở các vùng đất này là tiếng Đức, thuộc nhánh Tây Germanic của hệ ngữ Ấn Âu. Nó nổi bật bởi hệ thống ngữ pháp phức tạp, từ vựng phong phú cùng khả năng ghép từ rất linh hoạt. Tiếng Đức còn được giảng dạy như là ngoại ngữ phổ biến tại nhiều quốc gia, nhất là ở Đông Âu và châu Á. Ngoài ra, tại một số nước láng giềng thì người Đức cũng có sự hiện diện đáng kể, như là Pháp với 1,4 triệu người, Ý là 321.600 người và Bỉ là 79.500 người. Trong khi ở Đông Âu, cộng đồng Đức tại Nga có dân số là 195.000 người, còn bên ngoài châu Âu, cộng đồng hải ngoại đông nhất là ở Mỹ với 857.000 người. Tuy nhiên, nếu xét rộng hơn về nguồn gốc tổ tiên thì còn có hơn 50 triệu người có tổ tiên là người Đức nhưng không còn sử dụng ngôn ngữ hay là duy trì văn hóa truyền thống. Nhóm này sinh sống chủ yếu tại Mỹ, Brazil, Argentina và Canada. Về tôn giáo, người Đức cổ theo tín ngưỡng bản địa tôn thờ các vị thần như là Odin hay là Thor. Đến thế kỷ thứ 8, Cơ đốc giáo trở thành tôn giáo chính sau khi được các vua Frank như là Charlemagne truyền bá. Vào thế kỷ 16, Martin Luther khởi xướng phong trào cải cách, khiến cho cộng đồng người Đức bị chia đôi giữa Công giáo ở phía Nam và Tin lành ở phía Bắc. Ngày nay, tại nước Đức có khoảng 23,7% dân số theo đạo Công giáo, 21,5% theo đạo Tin lành, 1,5% theo chính thống giáo Đông phương, trong khi tỷ lệ người không theo tôn giáo chiếm khoảng 46,8% và có xu hướng ngày càng tăng, nhất là ở các vùng thuộc Đông Đức cũ. Nhờ làn sóng nhập cư nên Hồi giáo cũng là tôn giáo lớn thứ ba với khoảng 3,9%. Các nhà triết học Đức đã góp phần định hình triết học phương Tây từ thời Trung Cổ, điển hình là Immanuel Kant, người tin rằng lý trí là nguồn gốc của đạo đức. Chủ nghĩa Kant cũng truyền cảm hứng cho các triết gia như là Georg Wilhelm Friedrich Hegel, phát triển phép biện chứng nổi tiếng, một hệ thống triết học toàn diện, lý giải lịch sử và hiện thực thông qua sự vận động của ý niệm. Còn Friedrich Nietzsche thì đi sâu vào triết lý hiện sinh và đặt vấn đề về sự suy thoái đạo đức. Sau này, trường phái lý thuyết phê phán Frankfurt với những cái tên như là Theodor Adorno và Jürgen Habermas tiếp tục đặt ra các vấn đề về lý tính, quyền lực và tự do trong xã hội hiện đại. Có thể thấy, triết học Đức không chỉ tạo ra ảnh hưởng trong học thuật mà còn in dấu trong văn hóa, khoa học và chính trị toàn cầu. Nó không ngừng truy vấn các nền tảng của lý trí, đạo đức, tự do và lịch sử, từ đó thúc đẩy con người suy ngẫm sâu sắc về thế giới và chính mình. Những đóng góp của người Đức đã để lại một di sản đồ sộ và tất cả đều trở thành trụ cột quan trọng trong lịch sử triết học nhân loại.
về văn học. Đây là tấm gương phản ánh đời sống tinh thần, triết lý và lịch sử dân tộc. Trong đó, Martin Luther, người đã dịch kinh thánh sang tiếng Đức, được công nhận rộng rãi là người đặt nền tảng cho tiếng Đức chuẩn hiện đại và mở đường cho văn học thế tục. Trong kho tàng văn học Đức, kiệt tác Faust của Goethe nổi bật như một biểu tượng. Tác phẩm này thuộc thể loại thơ kịch, kể về học giả Faust, người đã đánh đổi linh hồn với quỷ Mephistopheles để đạt được trí thức và khoái lạc. Câu chuyện vừa là bi kịch cá nhân, vừa là ẩn dụ sâu sắc về khát vọng hiểu biết, sự giằng xé giữa thiện và ác, cũng như bản ngã và đạo đức. Tiếp theo, không thể không nhắc đến anh em nhà Grimm là Jacob và Wilhelm. Hai học giả này đã cùng nhau sưu tầm và xuất bản văn học dân gian với các câu chuyện nổi tiếng như là Cô bé lọ lem, Hoàng tử ếch, Cô bé quàng khăn đỏ, Người đẹp ngủ trong rừng và Bạch tuyết. Các tác phẩm ấy đã vượt khỏi biên giới châu Âu để trở thành di sản văn hóa toàn cầu, đồng thời được chuyển thể thành phim hoạt hình và phim điện ảnh kinh điển. Ở thế kỷ 20, tiểu thuyết Cái trống thiếc của Günter Grass đã đánh dấu một đỉnh cao mới. Tác phẩm xoay quanh Oscar Mazerat, một cậu bé kỳ lạ quyết định không lớn để phản kháng thế giới người lớn đầy giả dối và bạo lực trong bối cảnh nước Đức thời phát xít. Với giọng văn sắc sảo, châm biếm và đầy chiều sâu ẩn dụ, Cái trống thiếc được coi như một lời chất vấn sâu cay về lịch sử và đạo đức. Chính nhờ tầm vóc nghệ thuật và tư tưởng đó, Günter Grass đã được trao giải Nobel văn học vào năm 1999, qua đó khẳng định vị thế của ông trong hàng ngũ các nhà văn lớn của thế kỷ. Tính đến năm 2023, thì giải Nobel văn học đã được trao cho các tác giả tiếng Đức 14 lần, chỉ sau Pháp với 16 người đoạt giải và Anh với 32 người đoạt giải. Nhiều người dân cũng sử dụng cụm từ vùng đất của các nhà thơ và nhà tư tưởng để nói về đất nước này. Đối với lĩnh vực khoa học, Đức là quê hương của nhiều nhà phát minh và kỹ sư nổi tiếng, ví dụ như Johannes Gutenberg, người đã bắt đầu cuộc cách mạng in ấn bằng việc phát minh ra máy in chữ rời. Còn Konrad Zuse là người chế tạo ra chiếc máy tính đầu tiên. Hay Otto Lilienthal là người đầu tiên thực hiện các chuyến bay thành công và được biết đến với cái tên người bay. Một cái tên nổi bật khác là Rudolf Diesel, người đã phát minh ra động cơ diesel và dầu diesel. Đặc biệt là Klaus Benz, người được xem là cha đẻ của ngành công nghiệp ô tô. Không chỉ dừng ở kỹ thuật, các công trình của Albert Einstein, Max Planck và Werner Heisenberg đều đóng vai trò quan trọng trong việc đặt nền móng cho vật lý hiện đại. Trước Thế chiến thứ hai, Đức cũng từng dẫn đầu về số lượng giải Nobel khoa học. Điều này minh chứng cho vai trò tiên phong của họ trong việc định hình nền khoa học hiện đại. Bên cạnh đó, âm nhạc và nghệ thuật của người Đức cũng đạt đến đỉnh cao tầm thế giới. Chẳng hạn như Beethoven và Mozart đều là những nhà soạn nhạc định hình âm nhạc cổ điển phương Tây. Các tác phẩm của họ không chỉ thể hiện kỹ thuật và cảm xúc vượt trội mà còn hàm chứa triết lý nhân sinh sâu sắc. Hiện nay, Đức là thị trường âm nhạc lớn nhất ở châu Âu và lớn thứ 3 trên thế giới. Nó đã tạo ra ảnh hưởng mạnh mẽ đến thể loại nhạc rock và heavy metal với các ban nhạc nổi tiếng như là Tokyo Hotel hay là Modern Talking vang danh khắp thế giới. Nước này cũng tổ chức nhiều lễ hội nhạc rock hàng năm, mà nổi bật là lễ hội Rock am Ring, được coi là lễ hội âm nhạc lớn nhất cả nước, hay là Wacken Open Air là lễ hội nhạc heavy metal ngoài trời lớn nhất thế giới. Đây cũng là dịp để tôn vinh văn hóa lễ hội đậm đà bản sắc Đức, nơi bia tươi không ngừng chảy và những món ăn truyền thống như là xúc xích nướng, thịt heo quay hay là bánh mì pretzel trở thành một phần không thể thiếu. Ngoài ra, thể thao cũng là một phần không thể thiếu trong cuộc sống của người Đức, với bóng đá giữ vị trí độc tôn như một niềm đam mê quốc dân. Hiệp hội bóng đá Đức là một trong những tổ chức thể thao lớn nhất thế giới với hơn 6,3 triệu thành viên chính thức. Đặc biệt, đội tuyển quốc gia Đức đã vô địch World Cup 4 lần vào các năm 1954, 1974, 1990 và 2014 và vô địch Euro 3 lần vào các năm 1972, 1980 và 1996. Nước này cũng là quê hương của nhiều tay đua huyền thoại F1 như là Michael Schumacher, người đã từng giành 7 giải vô địch thế giới về tay đua công thức 1, hay là Sebastian Vettel là nhà vô địch thế giới công thức 1 trẻ nhất trong lịch sử và giành 4 lần vô địch thế giới liên tiếp. Các hãng sản xuất xe hơi như là Mercedes, BMW hay là Audi cũng thường xuyên tài trợ và tham gia các giải thi đấu thể thao tốc độ. Kiến trúc Đức trở thành linh hồn của lịch sử. Kiến trúc ở Đức là một dòng chảy lịch sử sống động, nơi từng viên đá, từng tháp chuông hay là từng mảng tường đều mang trong mình ký ức của nhiều thế kỷ. Từ thời Trung Cổ, nước Đức đã ghi dấu ấn với các công trình Romanesque và Gothic đồ sộ, tiêu biểu như nhà thờ Speyer và nhà thờ Cologne.
Trong đó, Cologne là nhà thờ Gothic lớn thứ hai thế giới, chỉ đứng sau nhà thờ Milan. Việc xây dựng nó bắt đầu vào năm 1248 và sau nhiều gián đoạn thì mãi đến tận năm 1880 mới được hoàn thành. Nhà thờ có chiều dài là 144,5 m, chiều rộng 86,5 m và hai tòa tháp của nó cao 157 m. Nơi đây đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1996 và là địa danh được ghé thăm nhiều nhất cả nước, thu hút trung bình 6 triệu người mỗi năm. Bên cạnh đó, Đức cũng là một trong những quốc gia có mật độ lâu đài và cung điện cao nhất thế giới, với ước tính khoảng 25.000 công trình nằm rải rác trên đỉnh vách đá, ẩn mình trong rừng hoặc là nằm dọc theo bờ sông. Từ pháo đài Trung Cổ, cung điện vương giả cho đến những dinh thự quý tộc, mỗi nơi đều mang một dáng vẻ riêng biệt, phản ánh quá khứ huy hoàng và đa dạng của các thời kỳ lịch sử. Nổi tiếng nhất có thể kể đến lâu đài Neuschwanstein. Được xây dựng vào thế kỷ 19, công trình này cũng là nguồn cảm hứng cho lâu đài trong phim hoạt hình của Disney và thu hút khoảng 1,4 triệu du khách mỗi năm. Hay lâu đài Hohenzollern tọa lạc trên đỉnh núi ở bang Baden-Württemberg. Đây là nơi ở của gia tộc Hohenzollern, từng thống trị Vương quốc Phổ và sau đó là đế quốc Đức. Bước vào thế kỷ 20, kiến trúc Đức lại viết tiếp một chương mới với sự ra đời của trường phái Bauhaus. Trái ngược với sự cầu kỳ trong quá khứ, đây là một phong cách nghệ thuật đặc trưng bởi sự tối giản, chức năng và tính thẩm mỹ. Nó sử dụng các dạng hình học đơn giản như là hình vuông, hình chữ nhật và hình tròn để thể hiện. Ngày nay, trường phái này đã ảnh hưởng sâu rộng đến kiến trúc, thiết kế nội thất, đồ họa và nhiều lĩnh vực đương đại khác. Trang phục của người Đức. Dân tộc này có hai loại trang phục truyền thống đặc trưng, đó là Dirndl dành cho nữ và Lederhosen dành cho nam. Ban đầu, Dirndl là trang phục làm việc của phụ nữ nông dân vào thế kỷ 16 đến 18. Sau đó vào cuối thế kỷ 19 thì nó trở nên phổ biến trong tầng lớp thượng lưu và trung lưu như một biểu tượng dân gian lãng mạn. Thiết kế của trang phục bao gồm một thân áo bó sát có cổ thấp, một chiếc áo cánh mặc bên trong thân áo, một chiếc váy rộng cạp cao và một chiếc tạp dề. Dirndl truyền thống có thiết kế khác nhau giữa các vùng hoặc thậm chí là giữa các làng. Các chi tiết khác nhau có thể chỉ ra nơi xuất xứ và địa vị xã hội của người mặc. Ngoài ra, vị trí nút thắt trên tạp dề cũng mang các ý nghĩa văn hóa nhất định. Cụ thể, thắt dây lưng bên trái sẽ biểu thị cho việc cô gái còn độc thân, còn thắt dây bên phải có nghĩa là đã kết hôn, đính hôn hoặc là không quan tâm đến việc hẹn hò. Trong khi việc thắt lưng phía sau thì là góa phụ, bồi bàn hoặc là trẻ em. Còn Lederhosen là trang phục truyền thống của nông dân và thợ săn vùng núi. Nó có nghĩa là quần da, được làm từ da bò hoặc là da hươu, rất bền và tiện cho công việc lao động nặng nhọc. Trang phục bao gồm quần ngắn bằng da thật và có dây đeo vai. Áo sơ mi thường là vải cốt tông sọc caro hoặc là trắng và phụ kiện đi kèm là vớ cao đến đầu gối, giày gỗ hoặc là da, cùng với nón phớt có gắn lông vũ. Ngày nay, trang phục truyền thống như là Dirndl và Lederhosen không còn phổ biến trong đời sống thường nhật, nhưng vẫn được trân trọng và diện vào các dịp đặc biệt như là lễ hội bia Oktoberfest hoặc là các ngày lễ truyền thống mang đậm bản sắc vùng miền. Bên cạnh đó, nước Đức hiện đại cũng ghi dấu ấn mạnh mẽ trên bản đồ thời trang thế giới, nhất là trong lĩnh vực quần áo thể thao và trang phục ngoài trời. Những thương hiệu lừng danh như là Adidas và Puma đều có trụ sở tại Đức, không chỉ là niềm tự hào quốc gia mà còn là biểu tượng toàn cầu của sự đổi mới, chất lượng và phong cách. Nhìn chung, người Đức là hiện thân của một dân tộc kết hợp hài hòa giữa truyền thống sâu sắc và tư duy hiện đại. Lối sống của họ phản ánh tinh thần kỷ luật, chăm chỉ và sự nghiêm túc trong mọi khía cạnh đời sống, từ công việc cho đến các mối quan hệ xã hội. Sự chính xác, rõ ràng và tôn trọng nguyên tắc không chỉ giúp xây dựng một xã hội có nền tảng phúc lợi vững chắc mà còn biến Đức trở thành hình mẫu quản trị nhà nước, giáo dục, y tế cũng như bảo vệ môi trường. Điều thú vị là trong xã hội cởi mở và tôn trọng quyền cá nhân, nước Đức cũng thẳng thắn đối diện với những vấn đề nhạy cảm như là mại dâm, ngành nghề đã được hợp pháp hóa và quản lý chặt chẽ. Theo luật hiện hành, người hành nghề bán hoa có quyền ký hợp đồng lao động, được đóng thuế, tham gia bảo hiểm y tế, hưu trí và các hình thức bảo vệ xã hội như là bất kỳ lao động nào khác. Các cơ sở như là nhà thổ hay là câu lạc bộ thoát y cũng phải đăng ký hoạt động kinh doanh nhằm đảm bảo tuân thủ các điều kiện về vệ sinh, an toàn và giấy phép y tế định kỳ. Với một nền văn hóa không ngừng giao lưu và lan tỏa, thông qua các tổ chức như là Viện Goethe hay là các chương trình trao đổi giáo dục, Đức không chỉ gìn giữ được bản sắc vốn có mà còn trở thành cầu nối giữa châu Âu và thế giới. Từ quá khứ nhiều biến động cho đến hiện tại đáng ngưỡng mộ, dân tộc này vẫn đang tiếp tục viết nên chương mới của mình. Và trên đây là những thông tin về nguồn gốc của người Đức. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.